Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay Hana xin chia sẻ với cô bác, anh chị và các bạn cách làm bánh bột lọc mềm dai, vừa nhanh vừa gọn. Thời gian làm chỉ cần bỏ ra khoảng 15 phút là mình đã có một món bánh vừa ngon vừa đẹp cho gia đình của mình. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Nguyên liệu chính trong công thức này đó là bột năng. Hana sử dụng 200g bột năng. Mình sẽ rây cho bột được mịn. Và thêm từ từ vào 200ml nước. Cô bác, anh chị và các bạn đừng thêm một lần, kẻo bột lỏng. Mình sẽ khuấy tới khi bột hơi sệt lại thì cho thêm vào 2 muỗng canh dầu ăn và khuấy cho hỗn hợp bột và dầu thật là hòa quyện. Khi bột và dầu đã hòa quyện lại hết với nhau thì lúc này mình mới tiếp tục cho hết phần nước còn lại vào khuấy đều. Mình khuấy bột theo kiểu này thì bánh sau khi hấp xong để nguội hoặc để qua ngày hôm sau vẫn mềm dai, ngon và không bị cứng. Kế tiếp, bắt một cái son nhỏ lên bếp, cho vào son 200ml nước, thêm vào 1/4 muỗng cà phê muối khuấy đều và nấu cho tới khi nước sôi. Khi nước đã sôi thì mình tắt bếp. Bây giờ cô bác, anh chị và các bạn nhớ khuấy đều tô bột lên và cho từ từ phần nước sôi này vào. Mình vừa cho vừa khuấy cho tới khi hỗn hợp thật là hòa quyện và để qua một bên cho bột nở. Trong thời gian chờ bột nở thì mình sẽ đi chuẩn bị phần nhân tôm. Hana sử dụng 150g tôm. Tôm này cô bác, anh chị và các bạn nếu sử dụng tôm lớn thì mình lột vỏ, rửa thật sạch và loại bỏ chỉ đen. Vì Hana làm clip nên Hana để vỏ cho đẹp và cắt nhỏ tôm theo kích thước mà mình muốn. Nguyên liệu để ướp vào tôm thì Hana sử dụng 1/2 muỗng cà phê đường cát, 1/2 muỗng cà phê bột nêm ga, 1 muỗng cà phê dầu màu điều để cho tôm có màu đẹp hơn, và 1/2 muỗng cà phê ớt bột loại không cay để mình tạo màu. Sau đó trộn đều phần tôm này lên. Tôm này cô bác, anh chị và các bạn có thể xào luôn hoặc là mình để khoảng 5 phút cũng được, không cần phải để lâu. Đun nóng 1 muỗng canh dầu ăn. Khi dầu nóng cho vào 1/2 muỗng canh tỏi. Mình sẽ phi cho tỏi vàng và thơm. Sau đó cho hết phần tôm đã ướp gia vị vào, xào cho tới khi tôm chín hoàn toàn và rút hết nước. Tôm này cô bác, anh chị và các bạn không cần phải nấu lâu vì tôm rất là mau chín. Trong thời gian chuẩn bị phần tôm, cô bác, anh chị và các bạn nhớ bắt sẵn một xửng nước sôi để khi mình làm xong phần nhân tôm thì mình có thể hấp bánh mà không cần phải chờ đợi lâu. Nếu cô bác, anh chị và các bạn có khuôn giống như của Hana thì mình dùng, không có thì mình dùng cái chén nhỏ để đổ bánh bèo cũng được. Quét một lớp dầu ăn trên mặt khuôn để một chút bánh được bóng đẹp hơn. Trước tiên mình sẽ xếp một ít nhân tôm vào, nhiều ít tùy ý cô bác, anh chị và các bạn. Và để cho bánh được đẹp hơn và ngon hơn thì Hana thêm một ít hành lá sắc nhỏ lên trên. Trước khi cho bột vào khuôn, cô bác, anh chị và các bạn nhớ khuấy đều bột lên. Để cho phần mặt bánh được đẹp và ngon hơn thì mình đừng cho bột vào một lần. Chỉ cần đổ một lớp bột mỏng lên tôm, sau đó đậy nắp lại và hấp khoảng 1 phút. Sau 1 phút thì mình sẽ dỡ nắp ra. Lúc này
mình sẽ cho thêm bột dày mỏng tùy ý cô bác anh chị và các bạn. Mình làm như vậy thì phần tôm sau khi hấp không bị chìm trong bột và mặt bánh trông đẹp và ngon hơn. Nếu cô bác anh chị và các bạn làm khuôn giống như của Hana thì phần bột cho vào sau, mình chỉ cần cho khoảng 3 muỗng canh là ngon và đẹp. Phần bột này mình sẽ hấp khoảng 7 phút cho tới khi bột chín trong hoàn toàn và tiếp tục lặp lại cho tới khi hết phần bột. Với công thức này, Hana đổ khoảng 12 cái bánh. Hana sử dụng khuôn silicon hình chữ nhật, chiều dài là 11 cm và chiều rộng là 4 cm. Với kích thước khuôn này thì lúc đầu Hana đổ vào khoảng 1 muỗng canh bột, sau đó thêm vào 3 muỗng canh nữa, tổng cộng khoảng 4 muỗng canh bột thì Hana thấy đẹp và ngon nhất. Để giúp bánh được mau nguội hơn, sau khi hấp xong, cô bác anh chị và các bạn có thể đặt khuôn bánh vào thau nước. Và đây là thành phẩm bánh của Hana sau khi hấp xong. Với cách làm này, cô bác anh chị và các bạn có thể thấy mặt bánh rất là đẹp. Bánh rất là mềm dai, nhưng mà không quá dai giống như mình nhồi bằng nước sôi. Thời gian hấp bánh thì rất là nhanh, mặt bánh thì rất là đẹp, phần tôm bên trong hiện rõ ra ngoài. Chỉ cần cô bác anh chị và các bạn để ý những gì Hana chia sẻ thì thành phẩm bánh ăn rất là ngon. Người lớn và trẻ nhỏ cũng có thể ăn được. Bánh này Hana cảm thấy ăn ngon nhất là sau khi để cho bánh thật là nguội. Phần nước mắm ăn kèm thì Hana sử dụng 3 muỗng canh đường cát, 2 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng canh nước chanh và 4 muỗng canh nước. Vậy là chỉ cần bỏ ra khoảng 15 phút để chuẩn bị, cô bác anh chị và các bạn đã có thêm một món bánh vừa ngon vừa đẹp cho gia đình của mình. Hy vọng cô bác anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Mỗi tuần Hana chia sẻ món ăn vào thứ Ba và thứ Sáu. Cô bác anh chị và các bạn nhớ xem ủng hộ Hana nha. Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ Ba.